Bita Audio xin chào tất cả các bạn. Hôm nay Bita sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện. Câu chuyện có tựa đề Chuyện tình của lính. Ngày ấy, tôi chưa biết khái niệm đồng tính là gì. Mặc dù tôi biết cảm giác của mình không bình thường như những người con trai khác. Tôi thích ngắm nhìn các anh chàng cao to, đầy nam tính và lớn tuổi hơn mình. Rồi ngày đó cũng đã đến. Ngày tôi rời gia đình và nhập ngũ vào khoảng tháng 9 năm 1991. Lần đầu tiên trong cuộc đời, tôi phải sống xa gia đình và trong môi trường tập thể toàn là men không. Tôi lo sợ vô cùng vì không quen sinh hoạt tập thể trong quân trường, điều kiện vật chất thiếu thốn. Không phòng tắm riêng, không phòng vệ sinh riêng. Và vì là tân binh nên bị kiểm soát rất chặt chẽ. Tất cả lính mới phải đi vệ sinh chung, phải tắm chung, thay đồ chung, đi tiểu chung, đi ngủ chung và luôn bị giám sát bởi các trung đội trưởng và tiểu đội trưởng vì họ sợ chúng tôi đào ngũ. Và cũng chính vì vậy mà tôi đã phải cố gắng thật nhiều để tỏ ra mình là men. Nhưng một thời gian không lâu, mọi người cũng đã bắt đầu nghi ngờ tôi. Lúc đó tôi rất sợ mỗi lần phải tắm và thay đồ chung. Tôi cố tình tắm thật chậm để được thay đồ sau cùng khi không còn ai ở đó nữa. Nhưng thật ra còn một người ở đó và luôn để mắt đến tôi, xem thái độ tôi như thế nào. Đó là anh trung đội trưởng, người giám sát lính mới, xem mỗi khi tắm xong tất cả có vào trại hay không, hay tìm đường đào ngũ. Lúc đầu tôi cũng ngại lắm, nhưng dần dần tôi cũng quen, vì chỉ có mình anh thôi. Tôi cũng yên tâm rất nhiều. Thỉnh thoảng tôi hay xin anh cho tôi tắm sau cùng, và anh cũng đồng ý. Một vài lần anh chủ động lấy nước từ giếng lên để giúp tôi, và cũng có lần chúng tôi tắm chung với nhau. Nhưng khi thay đồ, tôi vẫn là người sau cùng. Tôi cảm thấy thoải mái hơn nhiều vì không phải sinh hoạt tập thể với bạn lính nữa. Chỉ mình tôi, và anh hay đứng xa xa như để canh gác tôi. Nhưng thật ra anh tin tưởng tôi nhiều hơn, nên anh không còn sợ tôi đào ngũ nữa. Và hơn thế nữa, tôi đã bắt đầu có cảm tình với anh bởi cá tính mạnh mẽ của anh. Tôi tin tưởng anh nhiều hơn, và tình cảm đó ngày càng lớn lên. Hàng ngày chúng tôi phải ra thao trường học và tập ngắm bắn. Anh hay đến nằm bên cạnh tôi, khi thì chỉ dẫn, khi thì chọc phá tôi. Tình cảm của chúng tôi ngày càng lớn lên dần. Những giờ giải lao, tôi hay đến bên anh nói chuyện, nằm gối đầu lên bụng anh và đùa giỡn một cách hồn nhiên như một đứa trẻ. Tôi cảm thấy thời gian tân binh qua rất nhanh, không giống như những ngày đầu mới nhập ngũ. Có những buổi tối, chúng tôi thường treo võng ngoài sân để nằm, và tôi hay nói đùa với anh là: "Em yêu anh rồi, anh biết không?" Anh trả lời rằng: "Anh không biết, và anh không muốn biết." Tôi làm nũng: anh phải biết chứ." Lúc đó anh hay quấn võng kín mít, không cho tôi thấy mặt, và anh nói: "Anh không nghe gì hết." Và tôi cứ việc nói: anh phải nghe chứ." Tình yêu tôi dành cho anh hồn nhiên và trong sáng vô cùng.
Mùa đông năm đó lạnh hơn mỗi năm rất nhiều, hay chỉ vì lính chỉ có một chiếc chăn mỏng nên tôi thấy lạnh. Tôi đã không ngủ được nhiều ngày liền vì lạnh, mặc quần áo dài, mang vớ chăn mà tôi vẫn bị lạnh không tài nào ngủ được. Anh tiểu đội trưởng của tôi bảo sang ngủ với anh cho ấm, vì giường tôi và anh ấy cạnh nhau. Nhưng tôi ngại và tôi đang yêu anh. Và cái đêm định mệnh nghiệt ngã đó đã đến. Trưa hôm ấy, anh bảo tối xuống ngủ với anh cho ấm, vì tôi nói với anh là lạnh, tôi không ngủ được. Tôi rất vui vì lời đề nghị của anh, và tôi cũng chỉ nghĩ đơn giản là ngủ hai người trên một giường sẽ ấm hơn, và tôi sẽ có giấc ngủ ngon sau một ngày tập luyện mệt mỏi trên thao trường với nhiều ngày mất ngủ. Đêm đó tôi xuống ngủ với anh, và tôi thật sự có một giấc ngủ ngon vì ấm. Đến nửa đêm, tôi nghe anh chạm vào vai tôi. Tôi mở mắt thấy anh lấy chăn của mình đắp thêm cho tôi. Tôi ấm thật sự và cảm động rất nhiều. Sau đó anh quay lưng lại và tiếp tục ngủ trong tư thế co ro vì lạnh. Tôi thấy vậy nên kéo chăn đắp lên người anh và quay sang ôm anh. Anh quay người lại và ôm tôi thật chặt. Tôi và anh ghì sát vào nhau. Tôi vùi đầu vào ngực anh và nằm trong vòng tay săn chắc của anh. Anh ôm chặt tôi vào lòng và chúng tôi ngủ đến sáng. Sáng hôm sau, lúc ăn sáng, anh đã bỏ ra sau trại mà không ăn sáng cùng tôi và mấy anh tiểu đội trưởng. Tôi lấy cho anh một chén cơm và mang ra sau trại. Anh nói, sao em làm như vậy, mọi người sẽ nghi ngờ chúng ta mất. Tôi nói với anh rằng, chúng ta thỏa thuận sẽ phủ nhận chuyện này nếu có ai hỏi. Chuyện này chỉ có anh và em biết mà thôi. Nói là nói như vậy chứ, mọi người trong trung đội của tôi ai cũng biết tôi yêu anh, mặc dù họ không nói ra hoặc chỉ nói xa gần thôi. Tôi luôn cười và bảo không với bất kỳ ai hỏi đến. Lúc này tôi là tâm điểm của đại đội tôi đang sống. Nhiều anh trung đội trưởng, tiểu đội trưởng khác cùng bạn lính cùng khóa bắt đầu tán tỉnh và tiếp cận tôi. Họ tìm đủ cách lôi cuốn tôi và cố tình đi theo tôi những lúc tôi tắm một mình. Các bạn cũng biết, trong đơn vị lính không có con gái, chỉ toàn là men. Bị học tập trung 3 tháng quân trường, không có con gái thì họ khó chịu thế nào. Nhưng lúc đó tôi chỉ có anh và dành cho anh tất cả tình cảm của mình. Tôi không quan tâm đến ai khác ngoài anh. Và anh cũng bắt đầu kiểm soát tôi, không cho tôi đi đâu một mình cả. Đó là khoảng thời gian hạnh phúc nhất mà tôi có được. Nhưng hạnh phúc chỉ mỉm cười với tôi chỉ khoảng 10 ngày. Đến ngày cuối cùng ra trường, tôi và anh phải xa nhau trong nước mắt. Hôm đó là lần đầu tiên tôi biết uống bia. Tôi mua bia uống với anh. Đến lúc xỉn thì tôi khóc. Anh cũng buồn. Anh dìu tôi vào giường ngủ. Đến chiều thì tôi tỉnh dậy, thấy anh vẫn ngồi cạnh tôi. Tôi thì thào, em yêu anh trọn đời. Chỉ có mình anh thôi. Anh cười buồn mà không nói, chỉ nắm tay tôi siết chặt. Tôi biết anh cũng rất buồn, nhưng anh không nói.
Có lẽ anh sợ tôi khóc trước mọi người. Tối đêm cuối cùng đó, tôi và anh và vài người bạn lính trốn ra ngoài uống cà phê. Đến khoảng 10 giờ thì quay về doanh trại ngủ, để chuẩn bị sáng hôm sau giao quân cho đơn vị khác sau 3 tháng tân binh. Đêm đó tôi và anh không ngủ được. Tôi nằm trên cánh tay anh và khóc. Tôi lặng lẽ lau từng giọt nước mắt cho tôi suốt cả đêm. Có lẽ trong cuộc đời này, tôi sẽ không bao giờ tìm được một người đàn ông như thế. Anh nói dù sau này có ra sao đi nữa, thì anh vẫn xem em như một em ruột của mình. Khi anh nói thế, tôi biết là sẽ có một ngày anh xa tôi vĩnh viễn để lập gia đình, vì anh là men mà. Và tôi luôn chuẩn bị tinh thần đón nhận ngày nghiệt ngã đó. 6 tháng sau, tôi vẫn ở lại đơn vị cũ, còn anh về sư đoàn 5, đóng quân ở Tây Ninh. Anh viết thư bảo là sẽ xuống thăm tôi tại nhà. Tôi hồi hộp chờ đợi ngày tái ngộ, và linh cảm bảo với tôi có thể anh sẽ đến sớm hơn ngày anh chỉ định trong thư. Tôi xin phép đơn vị về nhà trước một ngày theo hẹn, và khoảng 1 giờ sau, khi tôi về đến nhà thì anh cũng tìm được nhà tôi. Lúc đó chỉ có tôi và mẹ đang nói chuyện với nhau và anh đến. Tôi mừng đến nỗi không làm chủ được mình. Tôi chạy ra ôm chầm lấy anh, và anh cũng siết chặt vai tôi. Nhìn thấy mẹ, anh buông tôi ra và cúi đầu chào mẹ. Mẹ tôi cũng quý anh, vì có lẽ tôi ca tụng về anh quá nhiều. Và những ngày còn tân binh, mỗi tuần mẹ đều đi thăm tôi, và anh cũng hay ngồi nói chuyện với mẹ. Tôi cảm thấy có lỗi với mẹ rất nhiều, vì mẹ không biết là tôi đang yêu anh. Mẹ chỉ nghĩ đơn giản là anh tốt bụng nên tôi mến anh. Đêm của 6 tháng xa cách nhớ nhung, chúng tôi lao vào nhau cuồng nhiệt hơn, đam mê hơn và hạnh phúc hơn. Chúng tôi không nói nhiều mà chỉ nhìn nhau, ôm chặt nhau như sợ phải xa nhau lần nữa. Nhưng chuyện hợp rồi tan là chuyện thường tình của thế gian, có mấy ai tránh khỏi. Tôi và anh cũng vậy. Anh ở lại với tôi 2 đêm yêu thương và hạnh phúc, rồi anh cũng quay về đơn vị, và tôi cũng phải thế. Ngày tôi đưa anh ra bến xe cũng là ngày buồn nhất của tôi. Tôi hỏi anh khi nào mình gặp lại nhau. Anh đáp rằng chưa biết được. Tôi bảo anh 6 tháng nữa là Tết, và anh cũng sẽ xuất ngũ. Anh hãy đến bên em, thăm em nhé. Anh chỉ im lặng mà không trả lời. Anh lên xe và tôi đã vội vàng quay lưng lại và chạy thật nhanh. Tôi sợ những giọt nước mắt của tôi làm anh buồn hơn. Về đến nhà, đem xe vào gặp mẹ, và mẹ hỏi: "Con khóc à?" Tôi chỉ khẽ gật đầu rồi đi vào phòng. Mùa xuân năm 1993, anh đã xuất ngũ trước Tết 2 tuần. Tôi cũng viết thư cho anh và hẹn sẽ chờ anh ở nhà trong những ngày Tết. Tôi mong anh từng ngày, mùng 1, mùng 2, mùng 3, và anh đã không đến. Tôi buồn và khóc thật nhiều mỗi buổi tối. Tôi xin phép ba mẹ cho tôi qua tìm nhà anh, nhưng ba không cho tôi đi với lý do
tôi sẽ phải đi ghe sang sông để vào nhà anh. Và trên con sông đó, tôi có một người anh họ đã chết ngay đoạn mà tôi phải đi qua. Tôi rất buồn và lo lắng anh sẽ quên tôi. Anh sẽ cưới vợ, vì lần gặp 6 tháng trước, anh đã rất buồn và không hẹn ngày quay lại thăm tôi. Và đúng như tôi lo lắng, anh đã lấy vợ mà không nói với tôi một lời, dù một lời thật cay đắng. Làm sao tôi biết được anh lấy vợ ư? Linh cảm hay cảm quan thứ 6 gì đó đã cho tôi cảm nhận được ngày tân hôn của anh. Tôi khó chịu, bồn chồn và quyết định xin nghỉ phép về kiếm nhà anh. Nhưng thủ trưởng của tôi đã không chấp nhận. Ông ta bảo cuối tháng mới được về. Vậy là tôi phải cố gắng chờ đợi đến cuối tháng. Nghiệt ngã cho tôi, cố gắng tìm kiếm mãi, cuối cùng tôi cũng tìm được nhà anh. Ngôi nhà chỉ đinh nằm sâu trong những con kênh ngần nghèo. Tôi phải mất khoảng gần 2 tiếng đi ghe nhỏ vào những con kênh đó và hỏi thăm. Đến lúc tôi hỏi thăm được nhà anh, cũng là lúc tôi buồn. Tôi muốn té ngất xuống con kênh đó, vì người chỉ đường hỏi tôi rằng: phải thằng Du mới cưới vợ hồi đầu tháng không? Tôi choáng váng trả lời rằng: con không biết. Rồi người ta chỉ đường cho tôi lên bờ. Nhưng lỗ tai tôi lúc đó lùng bùng rồi, nên không nghe được gì hết. Tôi cố gắng leo lên bờ và không quên trả tiền bà dì chèo ghe. Cảm ơn bà và cho bà toàn bộ trái cây tôi mua để đem theo. Có 2 đứa trẻ dẫn đường cho tôi đi. Tôi đi một đoạn, rồi bảo 2 đứa trẻ đi trước đi. Tôi đi sau cũng được. Tôi tựa lưng vào một gốc dừa, ngồi gục xuống, tay chân bủn rủn, vừa đói, vừa khát, vừa bị sốc. Khoảng 20 phút sau, tôi cố gắng lê từng bước chân mệt mỏi đi tìm nhà anh. Tôi bước qua khoảng sân rộng để phơi lúa. Không thấy ai ở nhà trước. Tôi bước tiếp đến gian nhà phía sau. Anh đang nằm trên võng, ba anh đang chẻ tre, và một đứa em trai đang ngồi trên giường tre. Anh bật ngồi dậy thật nhanh khi thấy tôi, giới thiệu tôi với ba anh, em trai, và dẫn tôi lên nhà trên. Khi đi qua khoảng sân rộng, anh kề vào tai tôi nói nhỏ: anh cưới vợ rồi. Tôi mỉm cười đau đớn. Em biết rồi. Đêm đó tôi được sắp xếp ngủ với em trai anh ở nhà trên. Ba mẹ cũng ở nhà trên. Anh và vợ mình ngủ trong buồng ở nhà dưới. Tôi không ngủ suốt đêm, nước mắt chảy dài. Tôi không dám khóc lớn, sợ em của anh nghe thấy. Còn anh, tôi biết anh cũng không ngủ suốt đêm, vì anh cứ đi ra đi vào hoài, lục đục ở nhà dưới. Rồi lúc thì trong buồng ngủ của vợ chồng anh. Sáng hôm sau, tôi thức dậy sớm để rửa mặt thật kỹ, để anh không nhận ra là tôi khóc. Nhưng khi tôi bước ra ngoài lu nước bên hông nhà, thì anh đã đứng sẵn ở đó rồi. Lấy kem đánh răng trét lên bàn chải và đưa cho tôi. Tôi rùng người
muốn bật khóc thật lớn vì anh vẫn quan tâm đến tôi. Nhưng tôi cố ghìm lại được vì sợ gia đình anh biết, và nhất là vợ anh. Tôi vẫn luôn yêu anh, dù rằng tôi đang đau khổ tột cùng. Tôi muốn anh có một gia đình hạnh phúc. Tôi không muốn phá vỡ hạnh phúc anh đang có, và cả sĩ diện của tôi nữa. Một thằng con trai mà. Ăn sáng đơn giản bằng một tô mì gói mà vợ anh nấu. Cho tôi và cho cả hai vợ chồng anh. Họ ngồi trước mặt tôi, và tôi cố nuốt những sợi mì cay đắng. Nuốt đến đâu, nghẹn đến đó. Chỉ được 2 đũa mì là tôi không ăn nữa. Tôi xin lỗi vợ anh là tôi mệt nên không ăn được. Anh hiểu nên nói, để đó đi, anh ăn giùm cho. Tôi lẳng lặng lên nhà trên và xin phép ba mẹ anh tôi về. Ông bà ngỏ ý giữ tôi lại vì họ nhận tôi làm con nuôi. Tôi xin lỗi và hẹn dịp khác, vì tôi đâu phải về lại đơn vị. 2 tháng sau, một ngày cuối tháng 4 nắng cháy, tôi lang thang bên một bờ hồ cạn nước trong đơn vị tôi đóng quân. Bất chợt, tôi nhớ đến sợi dây chuyền inox anh tặng tôi lúc ra quân về đơn vị mới. Và mấy tháng trước, lúc đến đây bơi, nó đã bị đứt và rơi xuống đáy hồ. Tôi không cách nào tìm được vì nước sâu. Bây giờ nước cạn rồi, những đụng cát trắng xóa nổi lên. Dưới đáy hồ, tôi quyết định xuống và tìm. Chẳng biết có phải ý trời hay không, tôi ngồi xuống một đụng cát và lấy tay cào ra. Một sợi dây màu trắng hiện ra. Tôi nhặt lên và khóc. Tôi nghĩ không biết có khi nào tìm được vật sẽ tìm được người chăng. Nhưng tôi biết đó chỉ là hy vọng hão huyền, vì anh đã có vợ rồi. Anh sẽ không tìm thăm tôi nữa. Tôi thật sự ngỡ ngàng khi anh xuất hiện ngay ngày hôm sau, khi tôi nhặt sợi dây chuyền. Tôi mừng vì gặp lại anh, và cũng buồn vì đã mất anh. Đêm đó tôi cũng đã khóc suốt đêm trong vòng tay của anh. Anh cũng lặng lẽ lau từng giọt nước mắt cho tôi. Vậy là đã 20 năm cho một cuộc tình đau khổ, tuyệt vọng. Giờ đây tôi đang ở rất xa, cô đơn, lặng lẽ và nhớ về anh thật nhiều khi tham gia diễn đàn cùng với các bạn. Tôi và anh bây giờ như hai anh em, nhưng vẫn còn đâu đấy dư âm của một chút tình xưa. Chúng tôi ít có cơ hội gặp nhau, chỉ vài năm một lần, và cũng không còn đam mê như ngày xưa nữa. Thỉnh thoảng tôi hỏi anh còn yêu em không? Anh chỉ cười buồn và nắm tay tôi thật chặt. Tôi biết anh vẫn yêu tôi, nhưng tình yêu đó không còn trọn vẹn nữa rồi. Câu chuyện đến đây là hết. Cảm ơn tất cả các bạn đã lắng nghe. Nếu thấy hay thì đăng ký kênh và chia sẻ video giúp Pita nhé. Cảm ơn tất cả các bạn rất nhiều.